Okay, this is my dad's brother-in-law from Vietnam, and thanks, nice. Thank you for being here. Yeah. Yeah. For being here. What's your name? Just your name. Muhammad Iqbal, yeah. Where are you from? Like, what part of Vietnam are you from? Yeah, Vietnam. I came from Vietnam. Cái chỗ nào? Saigon City. And what was your role during Vietnam? What were you doing in Vietnam? Bạn đang làm gì? Lúc quân giặc đó hả? Oh. Tôi cũng đi làm cho hãng Mỹ. He was working for an American company. Nói job thôi, nói tôi làm job thôi. He was working a job. A job for America. What company were you working for? Company cái hãng tên gì? American Embassy Maintenance. Oh, okay. American Embassy Maintenance. So how did you feel when America was going to step into the war? Lúc mà Mỹ vô cái quán giặc cái lúc đó mà tra tấn kìa. Mình thấy vui đó, giúp Việt Nam, giúp shop Việt Nam. The people were generally happy that Americans came in to help. South Vietnam. In the South Vietnamese people were very happy about the involvement of the United States in the war. Okay. So what did you think of the North Vietnamese, like, who were coming in and trying to take over? Mấy ngày mà Việt Cộng lại quán giặc á, cái ra mấy ngày dân xưa Việt Nam tính gì mà tra tấn gì. Mấy người đâu có vui, mấy người buồn lắm, mấy người không có thích communist mà. The people were very unhappy because of the communist, because the North Vietnamese were bringing the communists in, and they disliked it. Không có thích communist đâu. Yeah. That they would destroy their way of life, and you know. Was there any anti-American propaganda or not? And was there any anti-propaganda? Mấy ngày Đảng á, in Vietnam. xưa cái bên Việt Cộng á, có làm lộn xộn mà cho gác mấy người Mỹ không? Mấy người đó mấy người ghét Mỹ lắm, mấy người không thích mà. Mà mấy người có làm lộn xộn mà trong cái xứ Sài Gòn á cho. Có mấy người để bắn rocket vô xứ. Mà mấy người có làm giống gửi cái thơ là gửi mấy cái tờ nói mày phải ra cái xứ phá giống terrorist gì đó. Okay. Bắn mấy cái bom, bắn cái này kia vô cái Sài Gòn City. There were a lot of sabotage. They shot our rockets, RPG bắn rocket vô Sài Gòn ngoài. into Saigon most of the time, and there were a lot of a lot of innocent people died. Yeah, the propaganda. Also, propaganda was high. There was a lot of propaganda to make the people there feel uneasy and unsafe and unprotected, in order to rise against who was coming in. Did you meet any soldiers in Vietnam? Like any of the American soldiers that came? Có gặp mấy người lính xứ Mỹ có gặp không? Tôi hả? Cũng có gặp chứ, gặp mấy người Mỹ. Yeah, he said người soldier đó. Soldiers, Marine. Soldier lính đó. Army people. Gặp người Army thì How did they treat US Army? Yeah. US Army. US Army. Yeah. How did they treat you? Mấy người thấy mà cha mấy người có làm
có nói chuyện tử tế là mấy người. Nói chuyện tử tế, yeah. They were treated, they treated him with respect and as well as other people. Did you know anybody? Was there anybody else that you knew that didn't like the army being there? Có mấy người nào mà cha gặp không, mà mấy người có gác Mỹ không? Mấy người Việt Nam đó hả? Không, mấy người thích Mỹ nhá. Yeah, the people that he knew always, they all liked the involvement of US in the. Mấy người muốn giặc ăn, được cái xứ. They wanted their city and the country back. Cho được cái xứ, được peace. So that it'll be peaceful. Right. After, towards later in the war, Americans started to get less and less involved. What was South Vietnam like when the Americans started to evacuate? Lúc mà Mỹ ra, cái xứ Sài Gòn với lại xứ Việt Nam á, nó đổi làm sao? Nó đổi lại hết politics của communist. Không phải, Mỹ trước ra cái mà Mỹ gần. Trước ra mấy người nào cũng chạy theo qua xứ Mỹ hết. Yeah, the people were pretty much looking at ways to get out of Vietnam. People who dislike to stay there. Mấy người Mỹ đó lấy mấy người dân mà làm cho y đó đem qua xứ Mỹ hết. A lot of people who were working for the Americans were given opportunity to leave with them. Okay. So they were leaving. They could leave with the soldiers. No, the people who work for the American were generally given opportunity to say you can come, but they could not just jump into the plane with the soldiers. Oh, so the American embassy gave them opportunities to leave. Yeah, so a lot of people were given that opportunity. So do you think that the South Vietnamese were incapable of fighting with the North Vietnamese? Mấy người dân cái xứ Việt Nam á, mấy người có sức quánh lại mấy người Việt Cong không? Quánh với ai? Quánh với mấy người Việt Cong đó. Việt Cộng hả? Yeah. Lúc mà Mỹ ra đó hả? Yeah. Đâu có quánh được nữa. No, they could not sustain. The Vietcong without American help. They don't have resources once the American left. So in South Vietnam, the American soldiers, there were some incidents where there was the My Lai massacre in Vietnam. I don't know how did that change your view of the soldiers when you heard about it? Lúc mà Mỹ có đi làm bậy bạ, làm xấu giết như mấy người xứ Việt Nam á, có nhiều cái chỗ mấy người Mỹ á, nó giận quá nó đi bắn người ta bậy bạ. Lúc đó mà cha nghe cái đó mà cha có buồn không, là có tính kỳ không chuyện cái đó? Không có nghe đâu, không có mấy người đâu có Mỹ đâu có đi giết người ta. Đi giúp cho người ta thôi. Có giết người ta nhiều lắm. Có là giết mấy người Việt Cộng á, communist á. From what he knows, the Americans were killing the Viet Cong people. None of the South Vietnamese people who they came to protect were hurt intentionally. And he hasn't heard of any untoward incident towards the people that they came to fight for. You didn't hear about the... I don't think he knows about the My Lai. Yeah. Okay. So most people in Vietnam were unified about the war effort in South Vietnam. Okay. So do you know? He fled from Vietnam. Yeah. He fled from Vietnam. Where did you go to? Mà cha ra xứ về Việt Nam mà cha lại sang Ấn Độ.
Yeah, trở về mỗi người foreigner về xứ của mấy người đó hết. Yeah, he fled to mà cha có đi camp không có đi camp không có đi Thái Lan hả? Không có. Mà Yeah, yeah. mấy người foreign là theo citizen nào đó mấy người về xứ đó hết. Yeah, he fled Vietnam through India. Yeah. Okay. Okay. The people left and went wherever they could find acceptance. Okay. Some people went to Thailand, some people went to some have more rich people went to other places. Mấy người nào mà không có mấy người Việt Nam mà không có citizen foreign đó. Speak a little louder. Speak a little louder. Yeah, nghe được. Yeah. Mấy người mà không có citizen foreign á, mấy người Việt Nam sợ communist trốn đi theo cái tàu qua Thái Lan. Yeah, a lot of people escape by boat to Thailand and other places, and you know about the boat people. Yeah. Thái Lan qua đảo. Did you know anybody that went to Cambodia, that they fled to Cambodia? They think that they were safe, but then when they invaded Cambodia, like. Mà cha có biết ai đi chạy đi xứ Campuchia có bị lắm? Campuchia mấy người sợ lắm, tại mấy người ở Việt Nam á, mấy người communist vô lấy cái xứ thôi mà không có giết mấy người dân. Còn Campuchia đó, mấy communist vô đó giết mấy người dân nhiều lắm. Tại sao đi biết mà mấy cái siêu rồi chất giống trên núi á. Yeah, he says that the Vietnamese people were fearful of going to Cambodia because that group were killing their own people. Yeah. So no people would dare to go into Cambodia. Very bad. Though the North Vietnamese people came down, they didn't treat the people like the Cambodians treated. Killed. Cambodia là xấu á. Said they were very bad people. Dân đó, mấy người dân chạy không có kịp không giết. Việt Nam thì lấy cái xứ thôi. So does American soldiers like protect you? Do you felt like they protected you really well? Mấy người Mỹ có lại giúp mà cha tính mấy người này lại chơi. Mấy người lại giúp cho dân mấy người Việt Nam được cái xứ chứ. Yeah, he knows that Americans came to help the Vietnamese people. Yeah. And he knows that. Okay. Người ta chết nhiều lắm hả? Mỹ không? Yeah. There's a lot of Americans lost their lives too. Mấy người Việt Nam soldier cũng chết, cũng mấy trăm ngàn người chết. Yeah. Thousands of both South Vietnamese and Americans people together died in defending.